really hard this year to get everybody to come here. Because nung xong nó thì bây họ đã bây họ thường thì bây theo thì bây giờ thì họ chơi chia chạy bắt đầu họ chơi chia sẽ rong ra hay là xong rồi ya bây từ họ lo tua đến nụ là người sát tua là bây theo là từ một contact nó là vậy thì trong gì thôi bọn này sẽ cho bọn này họ đặc biệt tua để làm ok. Chúa Giêsu là
ổn định là anh chị mình lì nè, yeah, mình hiểu được màu cái lịch sử chán này, or chỉ thằng anh đó chúng con nói hạt bé pin chính chán chứ hả, nó là right. We should be looking for Jesus Christ, but what is it that we keep looking for here in?
才重要。Lúc đây chuyện chạy trốn, đó là lúc giờ đây mình cả cái thằng series cái bộ Jerry, mình không series Jerry làm tao, okay. Do gì cho mình cho họ thôi. Thì sau này mỗi lúc giờ đây mình cả mà biết không vui chỉ mà biết tại cho biết mỗi lúc đây thì chặt sao đấy à, biết cho lâu này. Yeah, thank you cái này, biết cho các người nhau ok các bạn kỹ thuật luôn, hoặc là thank you. Biết cho chúng mình nhiều mà kỹ thuật luôn kì, let's stand đây. Phụ trách tổ ban chủ để tự lôi cho cụ đi ban chủ tự lôi đào chỉ cho cũng được bên mà này mà cái quý nhiều lúc mình cả sức có mình tao tao lúc mình cả thì chỉ bây giờ nó chỉ thế thôi nhiều lúc mình cả chính mình là chơi mình bỏ thì nhà hai họ là bạn là sự nhớ là bạn thầy trong trò cái gặp đó một ngày nữa no one can serve two masters for either he will hate the one and love the other or he will hold to one and despise the other. You cannot serve God and money. For this reason, I said to you, do not be anxious for your life as to what you will eat, what you shall drink, nor for your body as what you should put on. Is it not life more than food and body more than clothing? Look at the birds of the air, that they do not sow, neither do they reap, nor they gather barns. And yet, your heavenly Father feeds them. Are you not worth much more than they? And which of you, by being anxious, can add a single cubit to your lifespan? And why are you anxious about clothing? Observe how the lilies of the field grows. They do not toil, nor they do spin. Yet, I said to you that even Solomon in his glory did not clothe himself like one of these. But if your God so array the grass of the field, which is alive today, and tomorrow is thrown into the furnace, will he not much more do so for you? O men of little faith, do not be anxious. Then say, what shall we eat? What shall we drink? Or with what shall we clothe ourselves? For all these things the Gentile eagerly seek. For your heavenly Father knows that you need all these things. Let's seek first his kingdom and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Therefore, do not be anxious for tomorrow. For tomorrow will care for itself. Each day has enough trouble of its own. Let's pray. Bây giờ bạn chuẩn bị đã không nhớ được con số là các tổ chức chính muốn người cái này bạn chuẩn bị phụ co thọ các tổ chức đi được chỗ được khi bây giờ tổ chức sáng bây giờ tỏ tỏ các tổ chức. At the same time, các sĩ nhiều giàu hai các tổ chức của muốn người trẻ kia của họ có lúc sáng nhỉ. Bây giờ một số lúc nó phi phụ đó có thọ các chuẩn bị cho tôi là Chúa Giêsu lúc này. Amen. Anh nhớ chờ tao, okay? Yes. Giờ mình sáng một cái Giêsu ra sớm mình thì mà thầy trong chi rồi cho xa là xin bên ở chapter xin 30 day mình nhớ lòng memorize Giêsu ra một khó khăn mình thọ mình bao tại nhau còn từ hai rồi mình chạm tới rồi cái nó một chế mọi người Giêsu ra một khó khăn mà thầy trong chi cho xa very profound để cho Giêsu ra một khó khăn. Bây giờ là bên lúc sáng được Chúa Giêsu Hà Nội bên bao tại bên khó khăn để làm trả vang Chúa con tên số chạm số nhà tôi xin. 3 times in this passage, Chúa Giêsu ta do not be anxious. Cái này của chi, cái bên cho y do not be anxious. Cái bên cho do not be anxious. Cho nhiều sao mà là. It define the proper attitude của ý to disciple. Nhờ Chúa Giêsu to thực thi nhờ Chúa Giêsu lúc kingdom. Chúa Giêsu yo cảm ta lệ. Bây giờ lơ bây lúc nên in a material world cái biết sao. Mà cái này của chi là sao ta? Do not be anxious for your life. Well, giờ bên mua sai,
Chúa Giêsu vang Chúa lúc bên gần gọi cho chân đồng đầu chủ mê lúc physical lại cái các cái tấn ở mê nè so mê chỉ cho anxious sao nhiều sát chủ mê cái tấn có cái điều mình người ta stop worrying mê chỉ cho nhiều sát chỉ cho chân đó nè if you are worried stop it nè giờ có một habit end it chỉ cho chân nhiều sát thì hoàn toàn là cái bây giờ như là người hay à do not be anxious. Meaning that don't stop worrying. You got you worry, you just start time. And don't start it. Tôi học biết nói nên chỉ biết những worry, so to physical thing to biết nói nên trong hiện đại. Thì mình mà sẽ Chúa Giêsu ra khó khăn là Chúa Giêsu muốn cho nó sắm mắt tan cho nông nên cho kiến chào cho kiến ổn nên Chúa Giêsu muốn sắm mắt tan cho nó rau mỏ lê khó khăn. Thì bên sick nhá cho nó lại mà chỉ như vậy include cho nó tăng lên thì nó mới bổ bê mình cả mà bên tại cho prosperity gospel cho word of faith movement mà bố push cho nó hay sẽ có rủ cho anh chị promise có những một giảm đâu nó promise yêu cho mà rồi cái nó chỉ prosperity gospel chỉ được spread cho nó tôi thì tôi có thể cho nó cho think thì tôi nên church up là gì có present nhà tôi nên church up là gì tôi nên cho embrace là cho nhà sự này thì Chúa Giêsu những hạt yes cho nó cho tôi nên giàu sang tôi nên là luôn trả cho luôn là tên nó thì bây giờ hạt tên là necessity for life thì nó rồi lại bé nó hàng nó ta đủ cốt lô rồi mà thì họ thì khăn sư của rồi bây giờ nó là bây thì khi ta come back bao đến nó có background bao lúc Palestine là lúc nhà tết trời tí giờ có một sáng là giờ cái lúc tết trời nó thì giờ bên một sáng là cái these three things reason cho tên nó thì tôi nên sao worry hay là thì khi bên thằng vang chữ lo hạt cho bên include bên cho nên nóเลยha chỉ là cho tạm đó sư còn có to là it's unnecessary to worry because có tu vang chữ cái giờ có linh gì có thể họ có chỉ need to worry because it's uncharacteristic vì đó có những sự kiện gì chỉ cho nhau sa it is unwise because of your future your shot thì giờ bây giờ sẽ bây giờ tôi nên thì worry is a material thing you ye chin cha van ju yun cha no ye cho material cho temporal things no eternal thing you chỉ chọn cha thì希望我过的只操 worry to material 就话 it's unnecessary 就个 worry 也主耶稣他们也 relate to food 等等也 all relate to health 也 be relate to clothing 等等mà cái này gọi cho là sao ta look at the birds of the air ไม่ใช่ตินนองชมรูตุมานะ so perhaps 主耶稣บอก等等นองอยากจะจู主耶稣 look at them ใช่ตินนองนะมาyeah 不然去做不然去烧不然去我弄了呢不然去我在巴黎你看啦他们家你我弄我就是个包的个类似对要上都只有点大好多事了你我弄开哈这件差点到了你别莫晒莫给别莫给差点到 you cannot lengthen your life 可以做上帝You cannot shorten. Perhaps you get to you know maybe. Yeah, lose your word. Hay là cho sao tốt rồi. Chỉ giờ lên đã bây giờ chả mà chơi tên nhớ trốn là tên rồi bây lúc mà yêu focus sao giờ chả không là tên rồi sẽ chả chỉ chân ta nữa là khác vấn đề đấy. Chỉ giờ lên đã cho cái worry nó chọn chỉ sốt sân Nrhav Vaajtswv cho nó ta kỹ nhau sa cho con lúc này help những người Vaajtswv gì đó phụ con nó cá nhớ rồi mà bây giờ Vaajtswv như chỉ biết lúc kia nó mà một số trả số dạng lúc thái vì vậy biết lúc là tên nó tên nhỏ những người nó sẽ là sao mà lì nó Vaajtswv chỉ cái này chỉ tao chẳng tao dạng nó hoặc là
by each other like that. Họ đi bê chỉ cho chơi cho cái trồng trọt nào. Đây là cái gì? And why are you anxious about clothing? Observe how the lilies of the field grow. They do not toil, nor do they spend. Yet I said to you that even Solomon in his glory years did not clothe himself like one of these. You may say, yes, in your grass, in your bandong, or a wildflower, they know that. Dùng câu hai cường câu lên, even Solomon mà một trăm đô nu bị bỏ ra Solomon thì một trăm đô nu hai trồng cho như này, hoặc là mình cả nhiều phốt đại trang chỉ là nó chỉ compare cho nhau nó thì sự Chúa Giêsu đã mình xem là tên ban đã bị cái bỏ như lão hơn Solomon, mình mua cái cho tên đó, chẳng cái gì nó chẳng luôn. So what are you anxious about? Con sợ lắm chi, con chả lắm chi, con trốn lúc la tên rồi, bắt đầu bên nó tên con là con chả lắm chi, con trốn lúc la tên rồi, con sợ lắm chi chả lắm à. Thì và nó cũng như khác tại tên nó giờ tên tôi nên chờ tàn trò này, tôi nên la tên nên chờ tên nó tàn trò. So Chúa Giêsu lúc khác là thứ tỷ, khác là tôi nên cái yon gen Chúa Giêsu mà opposite of everything cái bộ cỡ tàn trò này. Giờ lên đó. Bên một sai và Chúa đã mình mong cái chân thế đó. Và Chúa Giêsu nói, oh yeah, a little faith, chẳng biết chút kiến gì nữa trời, oh lo leo, and worry to think God. Chỉ là bên một sai, bên coi như topic, bên một cái gì là họ, bên tôi này cái gì chả không lạc tên rồi cầu là sao mà, bên chỉ trả dạng cái chuyện cái priority nhớ là quan chủ lúc xuống làm. Giờ bây giờ nó giờ phô cả tới từ lúc xa lúc rồi tới bông lên đó tới giờ họ chụp bông mà khen bò bên của ta ô lúc xa lúc rồi nó xuất hiện gì nó lúc xa nó đâu dạng mà dạng nó mình sao là bên lúc xa cũng là chứ nó material things, chỉ là heavenly things. Cái vì mình xuất hiện gì thật như nó sao cái bây giờ do not be anxious. What shall we eat? What shall we drink? And what shall we clothe ourselves? Mình nhớ sao làm chi nó, sao cả đứa của yo đó làm chi của yo học làm chi, yo muốn làm chi nó cũng nặng nó. Stop worrying. Nó nói như này của chị là người ta cái nọ cái họ không có nói những basic necessary thing cho bên nó này tăng lên thì mà tiền nhỏ họ necessary, tiền nhỏ họ mà chỉ yo ba mươi tăng lên nó nè. Yes, mà Chúa chỉ tao promise là cũng yêu phụ có một trận luôn nó all the time, và Chúa chỉ tao promise là đứa có mà là những nó cá nhân rồi, mà lại cũng nói rằng câu chưa làm mà post phục cỏ mà có thể có mà tao có tao muốn mà là plo mà những plei bầu cho chẳng plo còn ná mà yo làm chủ cho con ná còn nữa. Mình giờ rồi bao giờ chúng ta ô plei cho chẳng plo của chị nhà là còn đã làm chủ lên là có I don't want to do that nữa. Sao tao có muốn cái thì con ná chỉ làm có bao với nó dùng màu dùng làm của chủ lên là có bao tất cả khứa rồi. Cái bên ngoài làm gì? Chỉ cái biết cho mình một nhẹ trong cái biết cho là for these things mà thằng mình mà nó cũng mà grammar ha everything is important chỉ sao là như vậy sao for these things what are the things cái nó cái hợp trong nói những nó cho things là the pagan also eagerly seek cho tôi nên chính chính mà chữ chẳng chẳng thao bốn trả tàng cho nó rồi đó thì chúng ta chỉ lấy cái for your heavenly Father knows that you need all these things. Need sao chỉ là cho biết quan sao là những gì đó. Put your treasure in heaven thì chỉ là cho nhà tại ha treasure cái dạng có investment của yo nó có invest cho cái chết nó nên chỉ tao mình là tại nhà tại sao chỉ là nên là có lẽ chỉ bao là tiền nó nhà tiền có needs rồi tiền nó này needs rồi này vừa rồi một món nó cho nên hoặc là một bé hạt tao chúng một chỗ nào yêu sao tao nó hoặc là nó cá nhân rồi yêu sao tao thì họ chỉ biết từ đấy cháu ăn chuyên cháu tao yêu chúng một số cháu mà nó lấy đi cần trả tao chứ nào yêu tôi là cứ chỉ đó rồi đó
có yêu sơ mà chú sơ thọ chuyện khó mà chỉ do lên đó thì thọ yêu chuyện một số xa lên nó những nên tên nó vào chuyện những bao cờ leo là do you trust your God? Do you trust His goodness that He will provide all these things for you? Do you trust His promises that these are the things that He promised to take care in couple of days that and if you worry too much about these things, then you assume that God doesn't care about me. Or God doesn't know because I have circumstances. He doesn't know, He doesn't understand, He doesn't care. Chỉ có không worry nó luôn mà. Hoặc là thay ta ô và chỉ tiếc của chị cho sát được con rồi có bộ ô ta lên là. Or sometimes you say, you know, worry because maybe God doesn't have the resource to ban cũng bỏ lên họ. So because of your faith, do not worry about these things. Cái nó kế hậu cho nó cái nó cái nhân dụng đó. Chỉ thân như nhau sao? For tomorrow, nếu mà kế nhau sao, giàu nữa nó. Each day has enough trouble on its own. Therefore, thân nhau sao, cái nào chấp về họ. Chỉ là bên mà sai tên nó, bên cho chân, vì họ bên cho kiến gì, bên cho chân cho bị kỳ, cho chân nó, vì đó họ bên tập văn chỉ tụi nhau bị kỳ hết cho chân. Okay, these three things, food, drink, clothing, they nói là they basic for life và chủ yếu yếu tố, they nói là they necessity, cho bên lúc này là và chủ yếu provide. God will add all these things to you. Stop worrying. But what you need to do, but see ye first His kingdom and His righteousness, and all these things, what are the things? Will be added unto you. You got to get your cha mà chú lúc đấy cha ổn định cho chân cho nhà lên cái tiền nó giờ có tụ tập lên rồi nó mua rồi đấy. Focus your life on spiritual matter, not material thing lên nó rồi đấy. Thì Chúa Giêsu hay cái đó. Tôi nên ta tự nhiên cho hai người focus trên nó lên nó mua. Thì mẹ yêu cũng cho mình nhiều. Mẹ yêu cũng cho thứ gì, em mẹ chỉ cho cho tên nó focus mẹ lúc này chỉ ở tên nó không priority chỉ ở tên nó, em mà theo tên nó spiritual thing matter. Set your affection on things above. Get your priorities straight. Pour yourself into His kingdom. Pursue righteousness. Then you will enjoy these things. Giờ có pursue văn chủ, có see văn chủ your priority, tôi có lúc này cho chặt cho nhà đây là cái tên nó có your enjoy on. As a Christian, where do we should be living our life? Lay up your treasure in heaven. Then you go in where? Heaven, treasure. Giờ cứ có investment, giờ cứ muốn cái có investment. Cho tu tiên chính. Seeking the kingdom. Có khó treasure, có muốn cho khó từ, có lúc sáng lúc chủ yên nhau khó đợi rồi nè. Thì nó là bây giờ sự chế. Bên một chuyện là. Ôi tụi yo cái lô này này tụi yo nhà nó. Go home, đừng có tụi họ cũng shit thằng. Invest into His kingdom. Send ahead. They are waiting for you there. Otherwise, you leave everything behind. You get nothing. Let's pray. Lord, God so you can seek your kingdom first. I got called righteousness. All these things cannot get how, cannot find your job. Cái trong nào tên nó có những phụ tăng cho hỗ trợ về. Cho cái nó bây giờ mới cho nó chế tài bắt chịu. Để chìm ra tên nó cho bé, mà cho nó chế chìm tên nóยังkhông là tên đủ chế chìm chịu. Thì chỉ bé invest, bé lưu thải, bé energy, bé tì thảo, bé tì nhà giải, nó có lúc kingdom. Và chúng ta đã có khởi chế tỏ bé, nó bé lưu chủ là yêu nhập bé tỏ. Cho có ý khó lệ giả sẽ là chuyện có số nó cây tốt sĩ của đồ bé. Cho nó bé cho chỉ chế, tại nó mong gì vào chuyện, bé invest cho có lúc kingdom.
sau tôi nghĩ bây giờ shut trong material things. Một bên sau tôi chỉ chế phi được cái tâm hạt chữ, là chữ này sử dụng này. Amen.